Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, có thể nói Vương Lâm đã trải qua rất nhiều trận chiến sinh tử. Thế nhưng từ trước tới nay, dù đã trải qua rất nhiều trận huyết chiến, các bạn đã thấy trước khi giao chiến, Vương Lâm phải để lại di nguyện hay chưa? Chắc chắn rồi, mình khẳng định là chưa bao giờ, bởi vì Vương Lâm chẳng sợ trời cũng chẳng sợ đất, càng chẳng sợ một ai. Trời không cho hắn tu đạo thì hắn ngược trời mà nghịch tu, thiên đạo đoạt người hắn yêu hắn đập nát thiên đạo, vậy thì có gì mà hắn phải sợ? Ấy vậy mà sau này, Vương Lâm trong trận chiến với Thiên Vận Tử, hắn đã phải để lại những lời sau cuối trước khi bước vào trận chiến sinh tử. Và có thể nói, đây cũng là lần đầu tiên hắn bị ép đến mức phải nói trước di ngôn của mình. Cảnh tượng đó xuất hiện sau khi cổ ma thoát ra và phân thân Thiên Vận Tử cùng xuất hiện, toàn bộ cục diện trong yêu linh chi địa gần như vỡ trận. Sáu lão giả của Chu Tước Thánh Tông lao lên nghênh chiến cổ ma, Vương Nguy, Hồ Quyên cũng liều mạng mà ra tay. Ngay cả gần trăm tộc nhân Chu Tước Thánh Tông cũng ngồi xuống để nguyên thần rời khỏi thân thể, xung hợp thành một hỏa diễm cự nhân lao thẳng về phía cổ ma tháp già. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, cổ ma tháp già quá mạnh, 6 người hợp lực cộng thêm hỏa diễm cự nhân vẫn bị đánh đến mức liên tục bại lui. Còn Vương Lâm lúc này đã bị thương khá nặng, hắn chỉ có thể nuốt đan dược cưỡng ép áp chế thương thế. Đúng lúc đó, Thiên Vận Tử bản tôn nhìn về phía hắn, không nói nhiều, thân ảnh nhoáng lên, trực tiếp xuất hiện trước mặt Vương Lâm rồi giáng một chưởng xuống. Một chưởng này không phải ra thăm dò mà là sát chiêu thật sự. Sau lão giả Chu Tước Thánh Tông muốn quay lại cứu nhưng đã bị cổ ma tháp già cầm chân. Trong khoảnh khắc đó, Vương Lâm biết mình không còn đường lùi. Hắn ngẩng đầu, ánh mắt hiện lên vẻ điên cuồng quát: "Muốn lấy mạng ta, người cũng phải trả giá." Ngay sau đó, con mắt thứ ba dự mi tâm Vương Lâm mở ra, bản nguyên chi lực từ trong đó bùng phát, bao phủ thẳng lên một chưởng của Thiên Vận Tử. Đây chính là lần thứ hai đôi sư đồ từng ở Thiên Vận Tinh thật sự bước vào cuộc sinh tử truy sát. Nhưng Thiên Vận Tử không phải hư không tử, lão không bị tham niệm che mắt, càng không dễ bị kéo vào bẫy. Khi bản nguyên chi lực vừa khiến thân thể Thiên Vận Tử khựng lại, một lão giả Chu Tước Thánh Tông lập tức tự bạo nguyên thần. Bọn họ hiểu rất rõ, nếu Vương Lâm bỏ mạng ngay trước mắt mình, vậy hy vọng mà Chu Tước Thánh Tông chờ đợi suốt vô số năm cũng sẽ bị bóp tắt tại đây. Nhưng Thiên Vận Tử vẫn quá bình tĩnh, lão đưa tay lên mi tâm, trực tiếp xé mở phong ấn đầu tiên. Trong nháy mắt, khí tức của Thiên Vận Tử tăng vọt, dung mạo già nua của lão cũng trẻ lại rất nhiều. Thiên nhân đệ nhất suy, toàn bộ tu vi của lão lần đầu tiên thật sự được phóng thích trước mặt Vương Lâm. Thiên Vận Tử nhìn Vương Lâm rồi cất lời đầy lạnh lẽo: "Ngươi có thể ép lão phu mở phong ấn đầu tiên, tên đệ tử này lão phu không nhận uổng." Câu này nghe như khen ngợi, nhưng thực chất lại là lời tuyên án. Bởi vì sau khi mở phong ấn, Thiên Vận Tử đã mạnh đến mức Vương Lâm gần như không thể vượt qua. Lão tiến từng bước về phía Vương Lâm rồi nói: "Bỏ mạng dưới tu vi thiên nhân đệ nhất suy của lão phu, ngươi cũng đủ để mỉm cười nơi chín suối rồi." Dứt lời, một chưởng nữa lại đánh xuống. Nhưng đúng lúc này, sát ý từ sâu trong lòng đất yêu linh chi địa bùng nổ. Một giọng nói trầm thấp vang lên quát: "Kẻ làm chủ ta bị thương, chính là tử địch của Tháp Sơn ta." Thanh âm vừa dứt, mặt đất chấn động, một thân ảnh toàn thân phủ đầy phù văn lao ra, trong nháy mắt chắn trước người Vương Lâm. Tháp Sơn xuất hiện, hắn vốn đã ẩn dưới lòng đất rất lâu, thậm chí ban đầu hắn không định nhúng tay vào trận chiến này, nhưng khi thấy Vương Lâm thật sự rơi vào sinh tử nguy cơ, trong lòng Tháp Sơn như có một giọng nói ép hắn phải lao ra. Hắn không thể đứng nhìn chủ nhân mình bỏ mạng trước mắt, một cách va chạm tới Thiên Vận Tử khiến Tháp Sơn ôm Vương Lâm lùi mạnh về sau. Nhìn bên ngoài, hắn giống như chưa bị thương nặng, nhưng Vương Lâm nhìn ta rất rõ, Tháp Sơn không chịu nổi kích thứ hai. Vì vậy, Vương Lâm chỉ nói một câu: "Tháp Sơn, buông ta ra." Dứt lời, hắn cầm lấy thanh thích kiếm rỉ sét, ánh mắt nhìn Thiên Vận Tử, sát cơ dâng lên, nhưng trên mặt lại có một chút cay đắng, bởi vì trước mặt hắn bây giờ không chỉ là kẻ địch mà từng là sư tôn của hắn. Vương Lâm chậm rãi nói: "Cho ta gọi ngươi một tiếng sư tôn nữa, nếu không có ngươi, có lẽ bây giờ ta không biết đã ở nơi nào, có lẽ vẫn sẽ rời khỏi Chu Tước Tinh, có lẽ sẽ tìm một nơi hẻo lánh để ẩn cư." Nhưng ngay sau đó, giọng hắn đuổi hẳn, hắn gần giọng quát: "Kiếp này là Vương Lâm ta vì sinh tồn mà chiến, nếu ta bỏ mạng, xin sư tôn đưa hải cốt ta về Chu Tước Tinh. Cho dù không còn luân hồi, cũng hãy để ta được chôn trên quê nhà. Tư Đồ Nam và những người khác không có ân oán quá lớn với sư tôn, nếu ta bỏ mạng, xin sư tôn tha cho bọn họ." Nghe vậy, Thiên Vận Tử nhìn Vương Lâm, im lặng một lúc rồi gật đầu. Chính cái gật đầu đó mới khiến cảnh này nặng nề nhất, và nó giống như Thiên Vận Tử đã chấp nhận di ngôn của Vương Lâm. Đồng nghĩa là trong mắt lão, trận này Vương Lâm chắc chắn phải bỏ mạng. Nhưng Vương Lâm không quỳ, không cầu mạng, không bỏ chạy. Hắn chỉ cầm thiết kiếm lên, dù thân thể đang vỡ nát, dù nguyên thần gần như không chống nổi, hắn vẫn muốn chém ra một kiếm cuối cùng. Bởi Vương Lâm tu đạo cả đời, thứ dự hắn sống đến hôm nay không phải may mắn mà là hai chữ không cam. Nếu trời muốn ép hắn bỏ mạng, hắn cũng phải đứng mà bỏ mạng. Nếu Thiên Vận Tử muốn lấy mạng hắn, vậy ít nhất cũng phải tận mắt nhìn thấy con cờ năm xưa của mình đã trưởng thành đến mức nào.
Và cũng chính từ khoảnh khắc này, trận chiến không còn chỉ là sư đồ phản mục mà là một nghịch tu dùng mạng của mình chém đổ ván cờ mà Thiên Vận Tử đã bố trí suốt bao năm. Trận huyết chiến cỡ này khiến Vương Lâm phải buông lời trăn trối, thật làm chúng ta mong chờ đúng không nào các bạn? Vậy thì còn chần chờ gì nữa mà không theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhỉ? Xin chào và hẹn gặp lại!